Nhà hôm nay cừu cừu mùa hè sắp hết hè rồi, cừu cừu đi học bơi. Hôm nay cừu cừu đi học bơi, đang ngồi chờ ở đây. Chỗ này là bơi năm ngoái cũng bơi đây rồi, hôm nay là bơi thử. Cừu đang chờ cô giáo tới rồi học đáp, đang ngồi chờ đáp. Chờ cả nhà nha. Bơi từ lúc 2 tuổi, bây giờ cũng được gần 5 năm học bơi rồi đó. Wow, thời gian trôi qua nhanh quá. Học bơi từ bé, bây giờ là như là cái kình luôn á, nhảy xuống là nhảy bơi bùm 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 luôn á. Hên quá, có cái áo thầy. Bây giờ nó đi đuổi chim. Cừu ơi, cừu đi đuổi chim hả con? Nó đuổi hết chim rồi. Mấy con chim nó ỉa, nó bay qua nó ỉa ngay cái áo con cừu luôn. Trời đất ơi. Đằng sau cái chỗ, trước cái chỗ đậu xe, chỗ bơi cừu thì nó có những công viên. Sơ sơ chào mọi người nha, chúc cả nhà mình khỏe.